Nè, nhìn nè. Trời, tướng ngồi thảm nhã men luôn. Cứu Cục đó tụi ta đang siêu à. Dài chút. Ê, mới mua cái nồi nè, nhìn đi. Trời, cái đồ nướng chứ không phải là cái nồi. Cái nướng mai mốt mày qua tao làm cho mẹ. Em nói em đem cái cục nhà em. Đâu? Sao mọi người cái cục đó ra? Cần gì phải vô. Trời ơi, cái đầu nói nó cũng đâu có hơn được bao nhiêu. Anh nói là dài hơn được một chút. Thôi đi ăn sao hòa bệnh vừa thôi. Mà Em 1 phút mà được mấy cm em. Mấy đẹp được cm hả? gớm. Hôm qua coi đẹp từ cm thì ổng. Người ta nói cái câu mà đẹp đẻ, ổng nói đẹp mà còn đẻ nữa. Cái hoa đâu quá. Ủa sao về Xuân nó thêm anh Xuân coi rồi. Coi rồi, coi lại. Siêu dễ sợ. Đã vậy nha. Không thích. Thèm chảy nước mắt, nước miếng luôn á. Cái lúc mà hả nhỏ đó với đầu nó mặc mấy cái bikini trùi mặt âm xu á, chăm chú nhìn luôn. Mắc cười, tôi làm như tôi ngủ tôi thấy gì đâu. Đừng có xạo. Tên không hấp dẫn thì ngước mặt lên là dâu sự thật. Ăn được chưa? Ông còn nói cái gì hay không? Ổng Em đi. điên điên khùng khùng. Ông còn nói đạo diễn mấy đạo diễn bé mà nó xinh xinh. Bé mà xinh xinh nữa chứ. Con nhỏ tăng hình hài trong phim á. Ừ. Cái lúc mà cái thằng kia rồi chụp hình mà khỏa thân á, nút á. Cái xong rồi cái nó nói ngực mình bé xinh xinh. Dễ nhìn kia vậy á. Mối này. Ăn được chưa vậy? Ok. Nóng Trời đó. ơi. Rồi, ok. Các người gì vậy? Ủa Nóng Hằng, rồi đó. có cái gì đựng nước sôi để Em lấy thêm giấy hả? nhúng bánh cháy không? Thấy tô. Cái thôi. Chị cũng hỏi nữa. Ngu muội. Có nước sôi không? Quá ngu muội. Bỏ cái đó ra nó sôi rồi. Nó quá sôi luôn á. Trời, mặt dài nó bị. Nó luộc ăn còn được nữa mà. Dặn bên tay trái đợi 5 phút. À không, 1 phút luôn. Mấy chục giây à. Phải mở gì đâu. Từ dưới không? Chị cũng nói. Thôi.